Chính sách bỏ đói có hệ thống, Israel đang khiến phương Tây bối rối. Và đây cũng là video mang nặng tính cảm xúc của tôi. Hiện nay trên thế giới có hai cuộc chiến nổi bật là cuộc chiến Ukraine và cuộc chiến ở giải Gaza. Bỏ qua câu chuyện về quan điểm của bạn thì điểm khác biệt khi đọc tin tức của hai cuộc chiến này đó là gì? Các bạn có nhận ra không? Cuộc chiến tại Ukraine thì tin tức nổi bật nhất luôn là tin chiến trường và tin chính trị. Còn cuộc chiến tại giải Gaza, tin nổi bật nhất của nó chỉ có một, đó là nhân đạo. Chỉ từ đây các bạn cũng có thể hình dung ra bản chất của hai cuộc chiến này ra sao rồi đúng không? Rõ ràng câu chuyện tại Gaza hiện nay, thậm chí người ta còn chẳng biết được thông tin nào liên quan tới Hamas, chẳng thấy xuất hiện được mẩu tin nào tử tế về những thành công của Israel được cho là nhắm vào Hamas, họ đã làm được những gì. Người ta chỉ thấy sự thật rằng người dân Gaza đã bị dồn về một góc dưới cùng của bản đồ ở thành phố Rafah gần biên giới Ai Cập. Người ta biết rằng phương Tây nói chung ủng hộ cuộc chiến vì chính nghĩa của Israel, cuộc chiến chống lại những kẻ xấu xa là Hamas, và phương Tây cho rằng Israel đang làm đúng tại giải Gaza khi Hamas dùng người dân làm bia đỡ. Phương Tây cho rằng biện pháp của Israel là cần thiết để đảm bảo hòa bình, ổn định và chống lại các mối đe dọa với thế giới. Vâng, chúng ta ai cũng hiểu tại sao phương Tây buộc phải nói như vậy bất chấp luân thường đạo lý. Nhưng hiện nay, cơn cuồng của Israel đã đi xa tới mức các chính phủ châu Âu, các chính trị gia châu Âu phương Tây không còn dám nhắc tới Israel nữa. Nếu tự nhiên phản đối Israel thì đi trái với chính sách chung của Mỹ, nhưng nếu nói lên quan điểm ủng hộ Israel thì lại đi trái với luân thường và chịu chỉ trích lớn từ thế giới, làm mất uy tín của chính họ. Vậy nên, nói một cách chính xác thì phương Tây hiện nay đang sốc trước những gì mà Israel làm. Họ không nghĩ rằng Israel sẽ đi xa tới vậy và họ không biết phải đối mặt với cơn cuồng của Israel ra sao. Và có vẻ Israel không thể kiểm soát lại cơn cuồng của chính mình. Như đã biết, họ đã dồn tới 60% người dân giải Gaza vào thành phố Rafah, một khu vực duy nhất sát biên giới Ai Cập. Và mới đây, Thủ tướng Israel ra lệnh sơ tán người dân ở đây để tiến hành một cuộc tấn công vào thành phố này. Điều này như một giọt nước làm tràn ly với châu Âu. Nếu họ tiếp tục im lặng thì sẽ vô cùng mất uy tín. Nhưng nếu họ nói thì phải nói điều gì đó để không mâu thuẫn với chính họ và để thể hiện rằng mình vẫn còn một chút được gọi là lương tri. Như chúng ta đã biết, Tòa án Công lý của Liên Hợp Quốc đã phán quyết chấp thuận điều tra vụ kiện của Nam Phi nhắm vào Israel và cho phép Israel có khoảng 1 tháng để chuẩn bị các tài liệu minh oan cho chính mình. Mặc dù phán quyết này cũng chẳng qua là một sự kéo dài cơ hội cho Israel để họ có thể xóa nhiều nhất những bằng chứng của họ, và tòa án cũng yêu cầu Israel đảm bảo tình trạng nhân đạo tại Gaza, tốt nhất là nên giữ nguyên hiện trạng. Nhưng Israel có vẻ chẳng mảy may coi trọng mấy tòa án này và họ tiếp tục nhắm vào Rafah. Phương Tây may mắn có thể dựa vào phán quyết mới của Tòa án Công lý Liên Hợp Quốc về việc yêu cầu Israel đảm bảo vấn đề nhân đạo, và họ dựa vào đây để có những động thái phản đối Israel một cách nhẹ nhàng nhất. Kiểu như, thôi bạn ơi, bạn cứ từ từ, đừng làm như vậy nữa, mình khó ăn khó nói lắm. Ví dụ điển hình nhất là Tòa án Hà Lan đã phán quyết cấm xuất khẩu các trang thiết bị cho máy bay F-35 tới Israel trong vòng 7 ngày bởi vì là lo ngại về Gaza. Thực ra đây chỉ là phán quyết nhẹ nhàng nhất cho một vụ kiện của nhóm phản đối Israel bên trong Hà Lan, và phán quyết cấm xuất khẩu các linh kiện của F-35 trong vòng 7 ngày này chỉ mang tính biểu tượng, nhưng nó cũng là nỗ lực nói rằng chúng tôi cũng thấy Israel đi quá xa và chúng tôi cũng có động thái kêu gọi Israel hãy tôn trọng pháp luật quốc tế rồi nhé, đừng ai nói rằng chúng tôi không quan tâm tới người dân Gaza nữa. Ví dụ thứ hai, chính nước Mỹ cũng bối rối trước Israel. Tổng thống Joe Biden vào một tuần trước đã cho biết rằng ông tin rằng cuộc tấn công của Israel vào Gaza là đã quá mức. Rất nhiều người vô tội ở đó đang đói, đang gặp rắc rối và sắp đi về thế giới bên kia. Nhưng đó cũng chỉ là một lời của một mình Tổng thống Mỹ mà thôi, bởi vì Mỹ đã duyệt thêm khoản viện trợ vũ khí cho Israel trị giá 10 tỷ USD cung cấp thêm và Mỹ không có ý định cắt giảm nó. Trong buổi họp báo của Bộ Ngoại giao Mỹ, một phóng viên hãng tin tức AP hỏi một câu hỏi đại ý rằng Tổng thống Mỹ tuyên bố Israel đã đi quá giới hạn nhưng Mỹ vẫn tiếp tục giúp đỡ Israel. Vậy Nhà Trắng có đang áp dụng đòn bẩy nào ở đây không? Người đứng đầu Bộ Ngoại giao Mỹ nói rằng in the way that we want, not always to the degree that we want or to the level that we want, but our interventions we believe have had an impact and we will continue to pursue them because we believe they do. Vâng, Tổng thống Mỹ nói Israel đi quá giới hạn. Có nhiều người Gaza ở đó đang đói và đang gặp rất nhiều vấn đề, nhưng Mỹ vẫn tiếp tục gửi vũ khí. Mặc dù ai cũng biết rằng Mỹ chẳng quan tâm gì đến Gaza, nhưng không ai lại nói điều đó một cách công khai cả, mà Mỹ luôn dùng những mỹ từ rất tốt đẹp. Chính vì thế, điều Israel đang làm khiến Mỹ bối rối trong những mỹ từ tốt đẹp nực cười của mình. Họ đang gặp vấn đề trong cách giải thích sự ủng hộ cho Israel. Chính điều này cũng khiến cho ông Joseph Borrell cũng không có cách nào khác để giải thích cho nổi.
Hiện nay EU đang phải đối mặt với vô số chỉ trích và lời kêu gọi từ các tổ chức nhân quyền chống lại Israel. Tại EU, ngoại trưởng của 16 quốc gia hôm thứ Hai vừa rồi đã nhận được thư từ nhóm nhân quyền kêu gọi họ cần phải làm mọi thứ trong khả năng của mình để đảm bảo Israel tuân thủ lệnh tạm thời của Tòa án Công lý Quốc tế và yêu cầu Israel ngăn chặn các hành vi bạo lực. Chính nhóm nhân quyền này và các nhà báo cũng đã hỏi ông Joseph Borrell sau ý kiến của Tổng thống Mỹ đã được nói ở trên, và ông Joseph Borrell đã trả lời rằng: "Chà, nếu bạn tin rằng có quá nhiều người đang bị thiệt hại ở Gaza, có lẽ bạn nên cung cấp ít vũ khí hơn để ngăn chặn quá nhiều người bị thiệt hại như vậy." Ông Borrell sau đó cũng đã mở rộng chủ đề đó, nói tới phần lớn còn lại của cộng đồng quốc tế rằng nếu chính phủ tin rằng đây là một cuộc tàn sát, có quá nhiều người đang bị ra đi, có lẽ họ phải nghĩ đến việc cung cấp vũ khí. Mọi người đến Israel và cầu xin đừng làm vậy nữa, hãy bảo vệ dân thường, đừng làm quá nhiều người ra đi. Có bao nhiêu là quá nhiều? Borrell đã hỏi. Có một chút mâu thuẫn khi tiếp tục nói rằng có quá nhiều người đang bị ra đi. Xin hãy quan tâm đến mọi người, xin đừng giết nhiều người như vậy, hãy dừng lại và làm ơn, làm điều gì đó đi. Có nghĩa đến ông Borrell cũng phải thốt lên rằng nếu các ông luôn mồm nói về nhân đạo và lo lắng về dân thường Gaza thì các ông đừng chỉ luôn nói rằng Israel cần phải kiềm chế hơn nữa, mà các ông tốt nhất là nên hành động, tốt nhất là đừng gửi vũ khí cho Israel nữa. Nếu các bạn xem kênh của tôi đủ lâu, các bạn sẽ biết quan điểm của tôi dành cho cuộc chiến hiện tại ở Gaza. Đó là Israel quá tàn nhẫn, quá hiếu chiến. Bỏ qua phần lịch sử quá khứ hàng chục năm trước, xem ai đúng ai sai, chuyện đó còn gây tranh cãi. Nhưng vị thế hiện nay, người Palestine đã yếu thế và Israel bành trướng bất chấp luân thường trong suốt hàng chục năm qua. Giờ họ còn muốn triệt tiêu nốt đường sống của người Gaza. Nhưng kể cả với những bạn vốn đã ủng hộ Israel ngay từ đầu cuộc chiến này, thì đến thời điểm này, mình đố các bạn tìm ra một lý lẽ nào thuyết phục để ủng hộ cho Israel thêm được nữa. Mình thách thức các bạn nào đó đưa ra một lý do nào đó để ủng hộ cho Israel, ủng hộ cho việc Israel đang làm hiện nay. Bởi vì sao? Hiện nay Israel đang chuẩn bị cho một cuộc tấn công quy mô lớn vào Rafah, một vùng đất nhỏ giáp Ai Cập mà Israel đã dồn tới 60% người Gaza vào đó. Và giờ đây, Israel vẫn không dừng lại. Họ muốn người Gaza tiếp tục di tản để họ tấn công. Câu hỏi đặt ra là, di tản đi đâu? Lên mặt trăng hay sao? Đây chính là thách thức cuối cùng để phương Tây không thể có một lý luận nào bênh vực được Israel mà nói ra có vẻ hợp lý được nữa. Trong suốt cuộc chiến, chẳng mấy khi chúng ta thấy được thành công nào của Israel liên quan đến Hamas, mà toàn bộ chỉ là người dân và người dân mà thôi. Lợi dụng một cáo buộc cho biết 12 nhân viên trên 16.000 nhân viên của Tổ chức Cứu trợ Liên Hợp Quốc dính dáng tới Hamas, 14 quốc gia bao gồm cả Mỹ đã cắt viện trợ cho tổ chức này. Làm thế nào mà chỉ có 12 nhân viên đang dính vào một cáo buộc chưa rõ thực hư trên tổng số 16.000 nhân viên của Tổ chức Cứu trợ Liên Hợp Quốc lại có thể là cái cớ để cắt nguồn cung cho tổ chức này? Và đây cũng là cái cớ để Israel cấm luôn các quốc gia khác chuyển đồ cứu trợ tới Gaza nếu người nhận đồ này là Tổ chức Cứu trợ của Liên Hợp Quốc, vốn là cơ quan gần như duy nhất thực hiện việc cứu trợ cho tối đa chỉ khoảng 10% cư dân Gaza và đã gặp vô cùng nhiều khó khăn trong việc cứu trợ bởi vì Israel đã liên tục tìm cách ngăn cản trong suốt cuộc chiến đến tận ngày nay. Nếu bạn chưa biết mục tiêu của việc này là gì thì để tôi kể cho bạn nghe. Sau khi Mỹ và 14 nước đồng minh cắt hỗ trợ cho Tổ chức Cứu trợ Quốc tế của Liên Hợp Quốc tại Gaza, Israel cũng lợi dụng việc cáo buộc 12 nhân viên trên 16.000 nhân viên của tổ chức này dính tới Hamas để cấm đoán việc chuyển viện trợ tới Gaza nếu người nhận là Tổ chức Cứu trợ Quốc tế của Liên Hợp Quốc. Ngay sau đó, Mỹ tuyên bố sẽ cung cấp một chuyến hàng bột mì trực tiếp từ Mỹ và thông qua sự giúp đỡ của Israel để chuyển nó tới người dân của giải Gaza. Bạn có hiểu vấn đề này không? Đó là Mỹ và Israel đang muốn chuyển việc cứu trợ từ tay của các tổ chức quốc tế về tay của Israel và biến Israel trở thành người nhân đạo. Chúng tôi chỉ muốn nhắm vào Hamas, còn người dân chúng tôi vẫn cứu trợ đây, vẫn đảm bảo an toàn cho họ đây. Giống như cách mà Thủ tướng Israel đã tuyên bố việc ném bom vào Gaza là chúng tôi đã bảo vệ người Gaza hết sức rồi. Nhưng không, thực ra nó giống với công thức về nguồn điện và nguồn nước ở Gaza vậy. Vấn đề từ đầu cuộc chiến đã có nhiều bạn nói rằng Israel nhân đạo vì cung cấp nước và điện cho giải Gaza. Kịch bản của nó rất đơn giản thôi. Israel sẽ tấn công phá hủy phần lớn các nhà máy và các cơ sở sản xuất điện ở Gaza, đổ bê tông để chặn nguồn nước tự nhiên từ Israel chảy vào Gaza, sau đó buộc giải Gaza phải sử dụng điện và nước từ Israel. Và khi cuộc chiến nổ ra thì Israel chỉ cần đơn giản là đóng van nguồn nước, cắt nguồn điện, vậy là Gaza sẽ không còn điện và nước để sử dụng nữa. Tình trạng cứu trợ hiện nay cũng vậy. Israel sẽ ngăn cấm các nỗ lực cứu trợ độc lập và đưa việc cứu trợ về tay mình để tiện bề quản lý. Và cũng không phải chờ đợi lâu đâu, lô hàng cứu trợ bột mì của Mỹ chuyển cho người dân Gaza đã bị Israel chặn lại. Bộ trưởng Bộ Tài chính Israel và lãnh đạo Đảng Tôn giáo Do Thái đang ngăn cản việc chuyển bột mì do Mỹ tài trợ tới Gaza. Lý do được Israel đưa ra rất đơn giản, họ không đồng ý chuyển bột mì này vào Gaza bởi vì người nhận là cơ quan cứu trợ của Liên Hợp Quốc. Bởi vì cơ quan này đã có 12 nhân viên làm việc cho Hamas. Đây là một lý do thách thức mọi sự chính nghĩa mà bạn có thể nghĩ ra trong đầu.
Israel vì chính nghĩa không thể để bột mì cứu trợ cho người dân Gaza rơi vào tay của tổ chức cứu trợ quốc tế được, bởi vì tổ chức này có tận 12 người dính tới Hamas trên tổng số 16.000 người và là tổ chức duy nhất đang cứu trợ tại Gaza. Không thể để bột mì này rơi vào tay một tổ chức như vậy được. Tôi đố các bạn tìm ra một điểm chính nghĩa nào trong việc này của Israel. Dĩ nhiên, về mặt công khai là đang tìm một cách thức nhận hàng mới ở Gaza, bởi vì Israel chỉ không muốn tổ chức cứu trợ quốc tế Liên Hợp Quốc nhận hàng của họ thôi, họ không hề cấm cản việc viện trợ. Nhưng người dân Gaza sẽ có thêm bao nhiêu người chờ được bao nhiêu ngày nữa đây? Hay có lẽ người dân Gaza có thể dùng một cách thần kỳ nào đó đóng băng cơ thể mình để không bị đói, chờ Israel duyệt cho món thực phẩm này được xuất cảng sang Gaza? Nói cho cùng, các cuộc tấn công hiện nay cũng chỉ mới có gần 30.000 người ra đi mà cũng đang gặp quá nhiều chỉ trích, thế nên biện pháp tấn công trực tiếp này không hiệu quả, chỉ bằng gián tiếp làm nhiều người hơn ra đi. Ngoài việc dồn họ hết vào một chỗ, kiểm soát nguồn cung điện và nước từ lâu, thì giờ đây bằng nhiều biện pháp cản trở việc thực hiện cứu trợ và kiểm soát luôn nguồn cung thực phẩm cho Gaza. Từ đây chỉ cần trì hoãn, hạn chế và ngăn chặn các món hàng liên quan đến miếng ăn. Mỗi lần trì hoãn khoảng vài ngày hoặc vài tuần là sẽ có một số lượng nào đó người dân Gaza giảm bớt đi một cách gián tiếp mà không ai có bằng chứng nào để cáo buộc Israel cả. Điều này tôi nói ra không phải là cường điệu chút nào. Mặc dù những người yêu Israel hoàn toàn có thể phản bác tôi trong vấn đề này và cho rằng tôi đang nói một thuyết âm mưu quá khủng khiếp, không đúng sự thật nhằm bôi xấu cho Israel. Nhưng tôi đã nói rõ quan điểm của mình. Việc tôi nói đang nhắm vào chính sách của chính phủ Israel chứ không hề nhắm vào người dân Israel. Người dân Israel có quyền sống theo cách họ muốn, nhưng người dân Palestine cũng cần có quyền đó. Và chính phủ Israel đang chính xác là thực hiện một cuộc diệt tộc quy mô lớn. Những câu chuyện về chiến sự, về việc tấn công là tiền đề cho cuộc diệt tộc này, việc hạn chế gây khó khăn cho việc cứu trợ, tất cả đó đã được nêu ra và chứng minh trong thời gian rất dài. Và hiện nay, Israel đang cố gắng kiểm soát nốt các nguồn cung thực phẩm thiết yếu để chốt hạ sự kiểm soát toàn diện của mình. Nếu bạn thắc mắc tại sao lại là lúc này, vì đơn giản thôi, cơ quan cứu trợ Liên Hợp Quốc là cơ quan gần như duy nhất thực hiện nhiệm vụ nhân đạo tại Gaza và hiện nay cũng chỉ cung cấp được sự cứu trợ cho khoảng 10%. Theo báo cáo của cơ quan này thì có tới 90% người Palestine đang gặp vấn đề nghiêm trọng trong việc tìm kiếm thực phẩm. Hay có thể nói rằng phần lớn người Gaza đang bị đói, dù họ có tiền cũng không có khả năng mua hàng hóa, cũng không thể đủ hàng hóa cứu trợ để lấp đầy cái bụng của họ. Và như chủ đề của video, mình hoàn toàn không cường điệu chính sách bỏ đói có kế hoạch này của Israel nhắm vào Gaza. Người ta chỉ để ý phần nhiều đến các cuộc tấn công của Israel. Người ta cũng thường xuyên nói về tình trạng nhân đạo và khó khăn của người Palestine. Nhưng ít ai nhìn thấy được chiến lược bỏ đói đang được Israel thực thi. Và đây là lý do ngay từ đầu mình nhận định rằng Israel đã quá tàn nhẫn. Họ không có chính nghĩa trong cuộc chiến này. Chúng ta đã thấy, theo quan điểm của phương Tây thì việc Israel đang làm là chính nghĩa. Nó đang chính nghĩa tới mức nếu phương Tây muốn ủng hộ Israel thì cũng cứng họng không thể đưa ra được luận điểm nào hợp lý trong thời điểm này. Nếu các bạn muốn tìm hiểu luận điểm tại sao Israel đã thua và lý do cuộc chiến Gaza là một kế hoạch dùng chính sinh mạng của mình để đòi lại quyền của chính mình, các bạn hãy xem lại video tôi đã từng làm vào tháng 10 năm ngoái, ngay thời điểm Israel chỉ vừa tấn công giải Gaza. Và những phân tích từ tháng 10 của tôi tới nay đã đi đúng hướng. Israel càng đánh càng thua, và không chỉ thua ở nội bộ mà còn là thua của nền dân chủ phương Tây. Bởi vì hiện nay, Israel đang thách thức tất cả các định chế quốc tế, thách thức tất cả luân thường đạo lý, thách thức tất cả những lời phản đối, thách thức luôn sự ủng hộ từ phương Tây. Phương Tây hiện nay đang buộc phải lựa chọn giữa việc giữ hình tượng dân chủ nhân quyền vốn là thứ được tuyên truyền ra ngoài để đánh bóng bản chất lũng đoạn, hay họ sẽ chọn cách giữ lại bản chất thống trị của mình. Nếu phương Tây tiếp tục ủng hộ Israel thì phương Tây đang quyết tâm giữ bản chất thống trị và vứt vào sọt rác những hình tượng vỏ bọc về dân chủ nhân quyền. Còn phương Tây lựa chọn giữ hình tượng vỏ bọc dân chủ nhân quyền thì họ sẽ phải làm suy yếu sự thống trị của mình. Đây là thách thức mà Israel đã tạo ra. Nếu cuộc chiến tại Ukraine là biểu hiện cho sự đấu tranh giữa Đông và Tây, giữa giá trị lũng đoạn và giá trị bình đẳng, thì cuộc chiến tại Gaza cho thế giới thấy nền dân chủ tự do phương Tây có nghĩa là gì. Gaza đã làm rất tốt. Họ đã và đang dùng sinh mạng của mình để lột bỏ những tấm mặt nạ cuối cùng của nền dân chủ nhân quyền phương Tây. Nếu các bạn hỏi tại sao Israel phải làm tất cả điều này, bởi vì rất đơn giản, thế giới đa cực đang hình thành, nền dân chủ kiểu phương Tây đang suy yếu. Nếu Israel không làm triệt để ngay lúc này để thành công thực hiện được kế hoạch loại bỏ Palestine trước khi một thế giới đa cực hình thành, thì sau này Israel sẽ không còn cơ hội làm được điều đó nữa. Và một nhà nước Palestine độc lập sẽ được phần lớn thế giới thúc đẩy thành công và phương Tây không thể ngăn cản được đó nữa. Nhưng một cuộc chiến không có chính nghĩa thì không bao giờ chiến thắng. Dù bạn có bênh vực Israel tới mức độ nào và quá khứ lịch sử có ra sao, thì cuộc chiến hiện nay tại giải Gaza, Israel không có chính nghĩa và vì thế họ đã thua ngay từ khi bắt đầu.
Cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video. Đặc biệt cảm ơn các bạn đã ủng hộ mình ly cà phê. Hẹn gặp lại các bạn vào chủ đề tiếp theo.